Đi sang mặt đất, chuyện của người lô lô, trích mẹ trời mẹ đất. Ngày xưa từ rất xưa, người già không nhớ nổi mấy trăm mấy nghìn đời. Ngày xưa từ rất xưa, người trẻ không biết tới mấy nghìn mấy vạn năm. Người mặt đất ăn chung, cùng đi và cùng ở, trồng bắp trên núi cao, uống nước từ bùn đá. Người mặt đất sống chung, cùng ở và cùng đi. Nhìn bầu trời chưa phẳng, mặt đất còn nhấp nhô. Phải đi sang bầu trời, phải đi sang mặt đất, kiếm con trâu sừng cong, chọn con trâu sừng dài, đẽo cho trâu cái ách, đục lỗ ách luồn dây, chảo dẻo làm dây cày, thừng dài làm dây bừa, trâu cài bừa sang đất, chẳng quản gì nhọc mệt. Sang đất là việc chung, người tìm hang chuột chuỗi, gọi hắn hắn run râu. Suốt ngày trong lòng đất, tôi có thấy trời đâu. Người lại tìm cốc ếch, đứa tặc lưỡi ngồi nhìn, đứa thì kêu ọp ọp. Chừng tay tôi đều ngắn, sang mặt đất sao nên, để chúng tôi gọi lên, xin trời đổ mưa xuống. Giống nào cũng không đi, người gọi nhau làm lấy, nhiều sức chung một lòng, sang mặt đất cho phẳng. Nhiều tay chung một ý, sang mặt đất làm ăn. In trong hộp tuyển thơ văn Việt Nam, tập 6, Văn học dân tộc ít người, quyển 1, Nông Quốc Chấn, chủ biên, Tràng Thị Giang, Lê Trung Vũ sưu tầm, dịch và xuất bản Văn học Hà Nội năm 1979, trang 432 đến 438. Thời lượng của video đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe. Hẹn gặp lại các bạn vào những video sau.